Tư Mã Ý vốn nổi tiếng và được lưu danh qua nhiều đời, bởi ông là một trong số ít nhân vật được xem như kiệt xuất nhất trong lịch sử của thời đại Tam Quốc. Công lao to lớn của ông phải kể đến là Tào Ngụy, được bảo vệ thành công trước các cuộc bắt phạt xuất phát từ Gia Cát Lượng. Chờ thời cơ chín muồi nhẫn nhịn Tào Sản đã lâu, Tư Mã Ý tiến hành một cuộc lật đổ được cho là chấn động năm 249 bởi đã xóa sổ được hoàng đế Ngụy. Cuối thời Đông Hán, loạn lạc hoành hành, vũ đài lịch sử Trung Quốc lại một lần nữa đao binh sóng gió. Các bậc anh tài như nấm mọc sau mưa, nơi nơi cuộc khởi. Vở kịch diễn nghĩa tranh hùng được thi triển nghìn thu. Nổi bật trong số những anh hùng loạn lạc là Tào Tháo, Tôn Quyền, Lưu Bị, thế vạc ba chân, ba nhà đua tranh mong giành thiên hạ. Tuy nhiên vạn sự trên đời đều không thể nằm ngoài định số. Cả ba nhà Ngụy, Ngô, Thục đều không ai chiếm được cả thiên hạ cho mình. Mà sau cùng, người ung dung lấy những chờ thời lại có được giang sơn đại nghiệp. Chính là kẻ đua tranh tay không đã định, người ung dung số đã an bài. Có câu nói, lập nghiệp học Lưu Bị, quản nghiệp học Tào Tháo, giữ nghiệp học Tôn Quyền. Tuy nhiên, trên vũ đài lịch sử lại có một người hội đủ cả ba yếu tố trên, đó chính là Tư Mã Ý. Sau mấy chục năm sóng gió tranh giành, Tào Tháo, Lưu Bị, Tôn Quyền đều không thể thống nhất được thiên hạ, để cuối cùng cả Giang Sơn rơi vào tay gia tộc Tư Mã. Sau này, Tư Mã Viêm lập lên nhà Tấn, thống nhất Trung Hoa, chấm dứt thời kỳ Tam Quốc. Đương nhiên, việc Tư Mã Viêm có thể lập nên nhà Tấn, tất cả đều nhờ vào công lao to lớn của Tư Mã Ý. Cũng có thể nói Tư Mã Ý chính là người lập nên nền tảng của nhà Tấn. Trong Tam Quốc, Tư Mã Ý là nhân vật mang lại rất nhiều cung bậc cảm xúc cho người xem. Một nhân vật thể hiện đầy đủ bản chất của một bậc kỳ tài, chí tại thiên hạ. Mới đầu Tư Mã Ý được miêu tả như một kẻ không thích làm quan, sống đời bình dị. Sau nhiều lần tìm cớ từ chối, mãi đến năm 30 tuổi năm 209, khi Tào Tháo trở thành thừa tướng, Tư Mã Ý mới chính thức bước vào quan trường. Thế nhưng, khi đã bước chân lên vũ đài chính trị, Tư Mã Ý lại thể hiện rõ là một người có đức tính nhẫn nại hơn người. Một tư duy chính trị sắc bén hơn hẳn so với hầu hết các đối thủ lớn thời bấy giờ. Và để rồi từ một văn học viện nhỏ bé dưới trướng của Tào Tháo, từ một quan chủ bộ vốn bị Tào Tháo nghi ngờ, Tư Mã Ý trở thành lục thượng thư sự dưới trướng Tào Phi, được Phi ví như tiêu hà của mình, trở thành phiêu kỵ đại tướng quân, nắm Dự Châu và Kinh Châu dưới thời Tào Duệ. Và từ một kẻ bị tước bỏ quyền lực thời Tào Phương, Tư Mã Ý một lần nữa giành lại thực quyền, giết chết Tào Sản, Vương Lăng, trở thành kẻ còn lại sau cùng, đặt nền tảng cho sự thống nhất của Trung Hoa cuối thời Đông Hán. Vậy điều gì giúp Tư Mã Ý làm nên điều đó? Thứ nhất, Tư Mã Ý biết chọn đúng người hợp tác. Tư Mã Ý biết chọn đúng người khi nhìn ra được trong số con của Tào Tháo, thì Tào Phi là người có khả năng kế thừa sự nghiệp của Tào Tháo cao nhất, nên tạo mối quan hệ tốt với Tào Phi. Sau khi Tào Phi trở thành thái tử, Tư Mã Ý nghiễm nhiên trở thành thầy của Tào Phi, thành người Tào Phi hết mực tin dùng. Thứ hai, Tư Mã Ý là bậc cao thủ ẩn thân. Mặc dù Tào Tháo sớm đã phát hiện Tư Mã Ý là người có tướng Lan Cố, chí tại thiên hạ, nhất quyết không phải là người an phận thủ thường, chịu cảnh làm tôi tớ, nên Tào Tháo đã nhiều lần có ý muốn giết Tư Mã Ý để trừ hậu họa về sau. Tuy nhiên Tư Mã Ý lại là bậc kỳ tài với thuật ẩn thân, biết địch biết ta, đoán được dụng ý của Tào Tháo nên Tư Mã Ý xin rút về phía sau, chuyên tâm nghiên cứu học vấn, trông coi phần mộ của Tào Sung. Khi bên cạnh Tào Tháo, trong số các bậc anh tài của Tào Tháo, Tư Mã Ý luôn thể hiện là một người bình thường, mãi đến năm 209, sau khi Tào Tháo bại trận Bích Xích trở về, Tư Mã Ý mới bắt đầu dần xuất đầu lộ diện, ra tay tương trợ Tào Tháo. Thứ ba, lấy nhẫn chờ thời. Ngay từ đầu, Tào Tháo đã sớm nhận ra Tư Mã Ý là mầm móng đe dọa không hề nhỏ cho cơ đồ của mình. Tuy nhiên, Tư Mã Ý vẫn tài tình nhẫn nhịn mà đóng vai trung thần của mình qua 4 đời quân vương nhà Ngụy. Khi về già, Tư Mã Ý còn được Ngụy đế Tào Duệ trước lúc lâm chung ủy thác, gửi gắm trách nhiệm quan trọng, làm phụ chính đại thần cho hoàng đế mới. Tư Mã Ý âm thầm nhẫn nhịn trong suốt 50 năm chỉ để chứng minh bản thân mình là một trung thần trong mắt các hoàng đế nhà Ngụy, để cuối cùng tới khi hơn 70 tuổi,
Tư Mã Ý mới đột ngột làm binh biến, nắm lấy toàn bộ quyền lực của nhà Ngụy. Đây gọi là nhất kiếm định Giang Sơn mà không phải ai cũng có thể thi triển. Tư Mã Ý chính là nhân vật dung hòa, hội tụ đầy đủ tài năng. Thần cơ diệu toán của Gia Cát Lượng, hung tài đại lược của Tào Tháo, sự đa tài đa nghệ của Chu Du và dáng vẻ ôn hòa, ôn nhu đức độ của Lỗ Túc. Tư Mã Ý chính là bậc thầy sử dụng thuật ẩn nhẫn để giấu mình chờ thời, không để lộ tài năng, sơ hở cho đối thủ. Đây chính là một trong những nhân vật thành công nhất thời Tam Quốc. Quả đúng là tam anh tranh hùng đành bỏ ngỏ, một mình tự tại định Giang Sơn. Ấy bởi tài kia cao bắt đầu hay là chữ nhẫn định càng khôn. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.